tới rồi nó hỏi em lên hay mua dưới không? Qua luôn. Quá ok luôn. Quá không ha. Tới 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 tới. Xong luôn rồi. Sẽ nhảy luôn rồi. Nhảy luôn xuống dưới ngồi đó luôn. Thôi không chúng tôi mua ghe. Chết mẹ mua ghe một tí. Quá trời chịu nổi, chắc nhỏ.